Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Ở thế trận đối xứng với Cristiano Ronaldo, Lionel Messi được xem là thiên tài bóng đá với khả năng rơi bóng khó tin và những cú sút phạt thượng thừa. Anh là cầu thủ duy nhất hiện nay có khả năng đi bóng qua 3-4 hậu vệ và ghi bàn một cách dễ dàng. Với một tính cách điềm đạm, ít người nghĩ rằng Messi sẽ đam mê siêu xe. Tuy nhiên, sự thật thì anh là tay chơi siêu xe khét tiếng nhất làng bóng đá thế giới hiện tại. Bộ sưu tập siêu xe của anh vượt xa số lượng và giá trị so với Ronaldo. Người ta ước tính bộ sưu tập siêu xe của anh với hơn 20 chiếc, trị giá hơn 40 triệu đô, khoảng 920 tỷ đồng. Chỉ với siêu xe thôi là đã thấy M10 giàu có ở mức độ nào. Và trong video này, hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá Messi giàu cỡ nào, 7 siêu xe khủng nhất Messi khiến Ronaldo cũng khâm phục. 7. Audi R8 Spider. Lionel Messi, siêu sao bóng đá thế giới được biết đến là người có thu nhập rất khủng, từ tiền lương tại câu lạc bộ Barcelona, các hợp đồng quảng cáo và đầu tư bất động sản. Miệt mài cày tiền nhờ tài năng bóng đá thiên phú, tài sản Messi có được từ khi chơi bóng đến nay đã đạt con số hàng trăm triệu đô la Mỹ. Không chỉ được nhiều người ngưỡng mộ vì có mối tình thanh mai trúc mã kéo dài lên đến 25 năm với kết quả là 3 cậu con trai kháu khỉnh. Messi còn khiến nhiều người ngỡ ngàng về mức độ chơi ngông của mình khi sẵn sàng mua cả căn nhà của hàng xóm để tránh bị làm phiền. Và với những gì Messi đã thể hiện trên sân cỏ, anh không những khiến người ta trầm trồ về lối chơi bóng đá tuyệt kỹ của mình mà còn khiến cho bao người choáng ngợp về dàn siêu xe của mình, trong đó phải kể đến chiếc Audi R8 Spider. Siêu xe này khiến người hâm mộ nhớ đến không chỉ bởi giá trị của nó mà còn bởi sự ấn tượng về thiết kế riêng cho ngôi sao này. Đặc biệt, Audi R8 Spider là một trong những siêu xe để lại nhiều sự quan tâm nhất. Với một người đam mê tốc độ và yêu thích xe thì Audi là chiếc xe có vận tốc cực nhanh và nó thực sự phù hợp với phong cách cũng như cá tính của ngôi sao này. 6. Ferrari F430 Spider. Có lẽ trong tất cả chúng ta, ít ai có thể ngờ một cậu bé mang trong mình căn bệnh rối loạn hormone tăng trưởng lại trở thành một siêu sao của bóng đá thế giới, là cầu thủ đáng xem nhất thế giới và được ví như huyền thoại của bóng đá. Siêu sao người Argentina không chỉ nhận được mức lương khủng khiếp mà anh còn nhận được từ các nguồn tài trợ, quảng cáo và đầu tư kinh doanh bên ngoài. Theo tính toán, Lionel Messi chỉ cần 31 phút 32 giây thi đấu là đủ để mua chiếc Ferrari F430 Spider có giá 222.000 đô, tương đương là 5,1 tỷ đồng. Một con số mà nhiều người Việt cả đời cũng không mua nổi. Messi chỉ mất nửa tiếng đồng hồ. Quay trở lại với siêu xe Ferrari F430 Spider, đây là chiếc xe được Messi yêu thích vô cùng với vẻ ngoài thu hút và quyến rũ. Chiếc xe này khiến cho bất kỳ người nào cũng phải trầm trồ và khó lòng rời mắt. Trong bộ sưu tập siêu xe của Messi thì đây là chiếc xe duy nhất được thiết kế dành riêng cho cầu thủ này. Hiệu suất và trang bị của Ferrari F430 Spider đều cao hơn bản bình thường. Trong đó, chiếc xe dành riêng cho Messi có động cơ V8 4,3 lít đi kèm hộp số sàn 6 cấp cho công suất 483 mã lực. 5. Range Rover Vogue. Khối tài sản khổng lồ của Messi không thể kể hết, nhưng M10 cũng là người lấn sân sang bất động sản và vô cùng thành công. Messi được xem là ông trùm bất động sản khét tiếng với nhiều bất động sản khắp nơi trên thế giới. Mới đây, tiền đạo Lionel Messi cũng đã tiếp tục chi một khoản tiền khổng lồ, khoảng 200 tỷ đồng để mua căn hộ tại Sunny Isles Beach, gần trung tâm thành phố Miami, Mỹ. Lionel Messi còn là người sở hữu chuỗi khách sạn MIM, bao gồm một khách sạn sang trọng ở đảo Mallorca. Messi đang hoàn tất những thủ tục cuối cùng để tạo một căn nhà ở thủ đô Paris, nước Pháp. Ngôi sao bóng đá người Argentina còn chi 34 triệu đô, tương đương 782 tỷ đồng để mua một khách sạn 4 sao tại thị trấn thuộc Tây Ban Nha. Có thể nói, công việc đầu tư của anh khá kiến tiếng, bởi rất nhiều dự án nhà đất đến nay vẫn chưa được công bố. Như vậy cũng đủ để biết M10 giàu đến cỡ nào và gia tài bất động sản của anh nhiều đến đâu. Điều này có thể lý giải vì sao dù Messi ít khi khoe khoang về siêu xe của mình, nhưng những lần hiếm hoi xuất hiện, được fan vô tình chụp được, vẫn khiến nhiều người không khỏi ngỡ ngàng về độ giàu có của anh khi tậu xe sang. Một trong số đó chính là Range Rover Vogue. Messi thường sử dụng xe này để đưa đón vợ con. Điều này không có gì lạ khi mẫu xe này được đánh giá là một trong những mẫu xe tiện nghi nhất phân khúc. Bốn. Audi RS6 Avant Performance. Tờ L'Equipe Pháp vừa công bố mức lương của những cầu thủ hàng đầu châu Âu, trong đó Messi không có đối thủ khi được trả lương cao gấp đôi người xếp thứ hai là Cristiano Ronaldo. Cụ thể, mỗi tuần anh nhận được 2,1 triệu euro, khoảng 64 tỷ đồng, vậy là mỗi năm anh nhận khoảng 3.400 tỷ đồng. Nếu tính ra, mỗi tuần anh đủ mua 4 chiếc Lamborghini Aventador FVJ, giá châu Âu khoảng 517.000 đô. Nhưng trong bộ sưu tập anh lại toàn những siêu xe kỳ lạ, trong đó có cả xe phổ thông, một gu chơi xe khác hẳn Ronaldo.
Trong bộ sưu tập độc lạ đó, không thể bỏ qua cái tên Audi RS6 Avant Performance. Audi là thương hiệu yêu thích của Messi. Chiếc RS6 Avant Performance là chiếc xe nằm trong chương trình tài trợ của Audi cho câu lạc bộ Barcelona. Nó được sản xuất với số lượng chỉ 150 chiếc trên toàn thế giới. RS6 Avant Performance Nogaro Edition gây ấn tượng mạnh khi sở hữu sức mạnh lên tới 695 mã lực và 880 Nm, mô men xoắn cực đại. Sức mạnh này xuất phát từ khối động cơ biturbo V8 4.0 lít nhưng đã được hiệu chỉnh bởi ABT Sportline. Nhờ vậy, chiếc wagon đặc biệt chỉ còn 3,7 giây để tăng tốc từ 0 đến 100 km/h. 3. Dodge Charger SRT8. Ở thời điểm này, Lionel Messi vẫn đang là cầu thủ có thu nhập cao nhất thế giới. Vì vậy mà chúng ta hoàn toàn không khó hiểu khi anh và gia đình có cuộc sống mà bao người trên thế giới đều ao ước với siêu xe, biệt thự, du thuyền, chuyên cơ riêng. Nói đến bộ sưu tập xe có 102 của M10, không thể bỏ qua chiếc Dodge Charger SRT8, mẫu xe cơ bắp thuần túy của Mỹ, cũng góp mặt trong gara của Messi. Charger SRT8 sở hữu động cơ Hemi V8 6,4 lít, sản sinh công suất 470 mã lực, tăng tốc từ 0 đến 100 km/h trong 4,6 giây và tốc độ tối đa 281 km/h. Nó được mệnh danh là một trong những xe hợp nhanh và mạnh nhất thế giới. Chiếc xe này có giá bán hơn 80.000 đô. Đây là một trong những chiếc xe rẻ nhất trong bộ sưu tập của Messi. Vì dư giả điều kiện nên tất nhiên ngôi sao của chúng ta dễ dàng chi tiền cho sở thích của mình. Không những vậy, anh còn rất hào phóng với những người xung quanh. Anh đã từng đề nghị các đồng đội tại tuyển Argentina đi trên chuyên cơ riêng của mình, bay về nước để hồi quân chuẩn bị cho vòng loại World Cup 2022. Trước đó vào năm 2016, Lionel Messi cũng đã có hành động đẹp khi tự xuất tiền túi để trả lương cho đội ngũ nhân viên an ninh của đội tuyển Argentina vì liên đoàn bóng đá nước này đang gặp rắc rối lớn về tài chính. Hai, Maserati Gran Turismo S. Vào tháng 9 năm 2020, tạp chí nổi tiếng Ford công bố ngôi sao người Argentina Lionel Messi đã nhận được hơn 1 tỷ đô trong sự nghiệp quần đùi áo số và trở thành cầu thủ bóng đá thứ hai trong lịch sử trở thành tỷ phú đô la. Về thú chơi siêu xe, Messi thích thương hiệu Maserati đến mức trong gara xe của anh có tới 2 chiếc. Được giới thiệu lần đầu tiên vào năm 2008, chiếc Maserati Gran Turismo S có thể tăng tốc từ 0 đến 100 km/h chỉ trong 4,8 giây. Đây chính là chiếc xe Messi sản xuất riêng, mang đậm phong cách của anh. Từ chủ đề cho tới các chi tiết đều khiến người xem hình dung ra cầu thủ này. Không chỉ khiến người hâm mộ yêu thích bởi tài năng trên sân bóng, sự giàu có hiếm đối thủ, Messi còn ở trong tim các fan khi là một cầu thủ luôn có tấm lòng nhân ái. M10 có cả một quỹ từ thiện mang tên anh là Lionel Messi Foundation. Đây là quỹ từ thiện được lập nên để hỗ trợ cho trẻ em mắc bệnh ung thư máu. Không chỉ có quỹ từ thiện này, Messi còn từng góp 100.000 euro để mua dụng cụ y tế cho người dân ở Chaco, Argentina. Hơn 30.000 trẻ em và 41.000 người dân tại đây đã nhận được sự cứu trợ từ phía Messi. Năm 2020, chân sút có biệt danh bỏ chiếc này quyên góp 1 triệu euro chống dịch Covid-19 ở Tây Ban Nha và Argentina. Mới đây, Lionel Messi còn tặng đôi giày Adidas, vốn được anh mang khi ghi bàn thứ 644 cho Barcelona, lập kỷ lục ghi nhiều bàn thắng nhất cho duy nhất một câu lạc bộ, cho Bảo tàng Nghệ thuật Quốc gia Catalonia trưng bày trước khi bán đấu giá để hỗ trợ dự án y tế và nghệ thuật của Bệnh viện Đại học Von Hebron ở Barcelona. 1957 Ferrari 335 S Spider Scarletti. Nếu chiếc Bugatti Centodieci của Ronaldo có giá khủng 11 triệu đô, thì với chiếc 1957 Ferrari 335 S Spider Scarletti này thì đến cả Ronaldo cũng gọi Messi bằng cụ. Trong một phiên đấu giá xe cộ Brotto Organization tại Anh Quốc vào năm 2016, cầu thủ Lionel Messi đã vượt mặt Ronaldo khi đấu giá thắng lợi rước về chiếc xe cổ Ferrari 335 S Spider Scarletti với mức giá 25 triệu bảng Anh, khoảng hơn 800 tỷ đồng. Điều này đồng nghĩa với việc Lionel Messi sở hữu chiếc xe đắt nhất lịch sử, trở thành tay chơi xe số 1 trong làng bóng đá thế giới. Chiếc siêu xe cổ điển này rời nhà máy vào năm 1957. Xe sở hữu động cơ V12 turbo 140, dung tích 3,8 lít, công suất 360 mã lực. Chiếc xe đạt tốc độ tối đa 300 km/h, một con số ấn tượng ở thập niên 50. Trên thế giới chỉ có đúng 4 chiếc Ferrari 355 Spider Scarletti được sản xuất. Thời gian sau đó, chiếc xe được đưa trở về nhà máy để cải tiến động cơ lên 4,1 lít, nâng công suất thêm 40 mã lực thành 400 mã lực để ứng chứng tại trường đua Le Mans 24 Hours. Chiếc xe này có quá khứ khá huy hoàng. Trong lịch sử, 1957 Ferrari 335 S Spider Scarletti giống như một chiến mã bất khả chiến bại khi giành liên tục ngôi vương trong nhiều cuộc đua nổi tiếng trên toàn cầu. Điển hình như Cuban Grand Prix, Road America 500, Venezuelan Grand Prix và Christian Start.
6 Hours. Nếu bạn choáng ngợp với bộ sưu tập siêu xe của Ronaldo giá trị hơn nửa nghìn tỷ thì với một siêu xe duy nhất đã có giá hơn 800 tỷ. Vậy cảm giác lúc này của bạn là gì? Bạn chắc hẳn cảm thấy vô cùng ngưỡng mộ bộ sưu tập siêu xe của Lionel Messi phải không nào? Trong số những siêu xe của Messi, bạn thích nhất chiếc xe nào nhất? Hãy comment bên dưới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.